Xin chào tất cả mọi người, bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món cơm chiên xương trâu nhé. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành cắt một ít cà rốt. Đây là cơm. Mình có thể bỏ vào đây một ít bột nghệ, tinh bột nghệ hoặc là dầu điều để rồi nó sẽ có màu. Mình sẽ bỏ vào đó một thìa cà phê tinh bột nghệ nhé. Khi bỏ nghệ vào thì khi mình rang cơm lên thì nó sẽ có màu vàng, rất là đẹp. Khi rang cơm thì mình có thể dùng cơm nóng hoặc là cơm nguội, nhưng mà lưu ý là cơm cũng không nên quá dẻo hay là quá khô, ở một mức độ vừa phải thì chiên lên nó sẽ ngon hơn. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành bỏ cháo lên để chiên.
Để khi chảo nóng thì mình sẽ tiến hành bỏ hành và tỏi. Sau khi hành với tỏi vàng rồi thì mình sẽ bỏ cơm vào. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình nhé.